Mất mát bộ 3 là một cách tốt để học các tham số của một cưng net cho nhận dạng khuôn mặt. Có một cách khác để học các tham số này. Hãy để tôi chỉ cho bạn cách nhận dạng khuôn mặt cũng có thể được đặt ra như một bài toán phân loại nhị phân trực tiếp. Một cách khác để huấn luyện một mạng neuron là lấy cặp mạng neuron này, lấy mạng Siamese này và yêu cầu cả hai tính toán các nhúng này, có thể là nhúng 128 chiều, thậm chí có thể cao hơn, và sau đó đưa chúng vào một đơn vị hồi quy logistic để sau đó chỉ đưa ra dự đoán. Trong đó đầu ra mục tiêu sẽ là 1 nếu cả hai là cùng một người và 0 nếu cả hai là những người khác nhau. Vì vậy, đây là một cách để coi nhận dạng khuôn mặt giống như một bài toán phân loại nhị phân. Và đây là một giải pháp thay thế cho mất mát bộ 3 để huấn luyện một hệ thống như thế này. Bây giờ, đơn vị hồi quy logistic cuối cùng này thực sự làm gì? Đầu ra y mũ sẽ là, giả sử, một hàm sigmoid được áp dụng cho một tập hợp các đặc trưng. Nhưng thay vì chỉ đưa vào các mã hóa này, những gì bạn có thể làm là lấy sự khác biệt giữa các mã hóa. Vậy hãy để tôi chỉ cho bạn ý của tôi. Giả sử tôi viết một tổng trên k bằng 1 đến 128 của, giả sử, giá trị tuyệt đối được lấy theo từng phần tử giữa hai mã hóa khác nhau. Vì vậy, hãy để tôi viết xong cái này, và sau đó chúng ta sẽ xem điều này có nghĩa là gì. Vì vậy, trong ký hiệu này, f của xy là mã hóa của hình ảnh xy, và chỉ số dưới k này có nghĩa là chỉ chọn ra thành phần thứ k của vector này. Vì vậy, đây là lấy sự khác biệt theo từng phần tử trong giá trị tuyệt đối giữa hai mã hóa này. Và những gì bạn có thể làm là coi 128 số này là các đặc trưng mà sau đó bạn đưa vào hồi quy logistic. Và hồi quy logistic cuối cùng của bạn có thể có các tham số bổ sung với kép y và b, tương tự như một đơn vị hồi quy logistic thông thường. Và bạn sẽ huấn luyện một chổng số thích hợp trên 128 đặc trưng này để dự đoán liệu hai hình ảnh này có cùng một người hay không. Vì vậy, đây sẽ là một cách khá hợp lý để, học cách dự đoán 0 hoặc 1, liệu đây có phải là cùng một người hay những người khác nhau. Và có một vài biến thể khác về cách bạn có thể tính toán công thức này mà tôi đã, gạch chân màu xanh lá cây. Ví dụ, một công thức khác có thể là, được rồi, trừ f của xy. K bình phương chia cho f của xy, cộng f của xy, k, cái này đôi khi được gọi là công thức chi bình phương. Đây là bảng chữ cái Hy Lạp chi. Nhưng cái này đôi khi được gọi là độ tương tự chi bình phương. Và cái này, và các biến thể khác được khám phá, và cái này, và các biến thể khác được khám phá trong bài báo Deepface này mà tôi cũng đã tham khảo trước đó. Nhưng trong công thức học tập này, đầu vào là một cặp hình ảnh. Vì vậy, đây thực sự là đầu vào huấn luyện của bạn X, và đầu ra Y là 0 hoặc 1, tùy thuộc vào việc bạn đang nhập một cặp hình ảnh tương tự hay không tương tự. Và giống như trước đây, bạn đang huấn luyện một mạng Siamese. Vì vậy điều đó có nghĩa là mạng neuron ở trên này có các tham số giống nhau, hoặc chúng thực sự bị ràng buộc với các tham số trong mạng neuron thấp hơn này, và hệ thống này cũng có thể hoạt động khá tốt. Cuối cùng, chỉ cần đề cập đến một mẹo tính toán có thể giúp việc triển khai của bạn đáng kể. Đó là nếu đây là hình ảnh mới. Vì vậy đây là một nhân viên đang đi vào với hy vọng rằng cửa quay, cửa sẽ mở ra cho họ. Và nếu đây là từ hình ảnh cơ sở dữ liệu của bạn, thì thay vì phải tính toán tập hợp các đặc trưng này, thì thay vì phải tính toán nhúng này mỗi lần, những gì bạn có thể làm là thực sự tính toán trước. Vì vậy, khi nhân viên mới bước vào, những gì bạn có thể làm là sử dụng công net phía trên này để tính toán mã hóa đó, và sử dụng nó để so sánh với mã hóa được tính toán trước của bạn, và sau đó sử dụng nó để đưa ra dự đoán y mũ. Vì vậy, bởi vì bạn không cần phải lưu trữ hình ảnh thô, và cũng bởi vì, nếu bạn có một cơ sở dữ liệu nhân viên rất lớn, bạn không cần phải tính toán các mã hóa này mỗi lần cho mỗi nhân viên trong cơ sở dữ liệu của bạn. Ý tưởng tính toán trước một số mã hóa này có thể tiết kiệm tính toán đáng kể. Và loại tính toán trước này hoạt động cho cả
Loại kiến trúc mạng Siamese này, nơi bạn coi nhận dạng khuôn mặt như một bài toán phân loại nhị phân, cũng như khi bạn đang học mã hóa, có thể sử dụng hàm mất mát bộ 3 như được mô tả trong vài video trước. Và vì vậy, chỉ để kết thúc, để tạo xác minh khuôn mặt như học có giám sát, bạn tạo một tập huấn luyện chỉ gồm các cặp hình ảnh bây giờ, thay vì bộ 3 hoặc cặp hình ảnh, trong đó nhãn mục tiêu là một, khi đây là một cặp ảnh của cùng một người. Và trong đó nhãn mục tiêu là không khi đây là ảnh của những người khác nhau. Và bạn sử dụng các cặp khác nhau để huấn luyện mạng Neuron, để huấn luyện mạng Siamese bằng cách sử dụng lan truyền ngược. Vì vậy, phiên bản này mà bạn vừa thấy về việc coi xác minh pha và bằng cách mở rộng, nhận dạng khuôn mặt như một bài toán phân loại nhị phân, cái này cũng hoạt động khá tốt. Và với điều đó, tôi hy vọng rằng bạn đã biết những gì cần thiết để huấn luyện xác minh khuôn mặt của riêng bạn hoặc hệ thống nhận dạng khuôn mặt của riêng bạn. Một hệ thống có thể học một lần,